chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Mẹ kính yêu, bao nhiêu năm rồi mẹ chỉ mơ ước có một ngày bình yên. Bao nhiêu năm rồi mẹ nằm cam phận nghe tiếng khóc trong bom đạn, tiếng kêu khóc của những đứa con mẹ cưu mang, mẹ đã nuôi dưỡng đến lớn khôn. Những đứa con nào ra chiến trường và không bao giờ trở lại, những đứa con nào đã mang mã tấu súng gươm về tàn phá ngôi nhà của mẹ. Nhưng mẹ ơi, xin mẹ đừng khóc nữa. Những đứa con ngoan của mẹ vẫn còn đây, vẫn còn đây. Và chúng con sẽ trở về, chúng con sẽ trở về để xây lại ngôi nhà của mẹ. Việt Nam ơi, chúng con vẫn còn đây. Mẹ Việt Nam ơi, chúng con vẫn còn đây. Những đứa con bao nhiệt huyết dâng đây, mang dòng họ của Lê Lý Nguyên Trần. Mẹ mặc cho con vai thô áo màu lam, mẹ dưỡng nuôi con dòng sữa Bắc Trung Nam. Con của mẹ đều một dòng da vàng, quyết một lòng diệt hết lũ tham tàn. Trên đầu vai rạng ngời vung ánh ca, vai chịu chân bồ liễu trong sông Lam. Hé môi cười nghe tiếng sóng bạch đằng, con hương đào như dòng tim vùng vây vượt trường sơn Nguyễn Huệ Bắc Bình Vương. Quyết một lòng đi giữ vững quê hương, và còn nữa con của mẹ toàn dân tương. Lòng mẹ vui hãnh diện với đàn con. Nhưng mẹ ơi, giờ đây sao mẹ khóc, hai vai gầy run rẩy nát tâm can. Mẹ lòng đau thương xót cánh lạnh than, áo nâu nghèo mẹ rách đi với thân. Một đàn con rồi quên ơn mẹ